Chỉ vài ngày nữa thôi, nhưng tờ lịch cuối cùng mày sẽ rời đốc địch. Hỏi mày có buồn không? Sao mày đi nhanh thế? Một ngày rồi một tháng, bốn mùa trong một năm, đếm thời gian nặng nề, chợt mình đã hết năm, sao thời gian ngắn thế? Ngắm đốc địch mỏng manh, sao mà lòng buồn thế? Cầm những tờ lịch cuối mà lòng chẳng muốn xa, sao phũ phàng đến vậy? Lũ trẻ mong lịch mới để thêm tuổi trưởng thành, người già thấy mong manh, tờ lịch vô tư quá, đâu quan tâm trẻ già. Thời gian vô tư quá, quyển lịch mới đầy hoa, lại treo chờ năm mới, người trẻ đầy mơ ước, người già lại ưu tư.